Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan khi lá đã bị thối hoặc đã bị vàng. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ để chúng ta không vội bỏ những cây hoa lan. Những chiếc lá này luôn có rất nhiều nấm. Nó chứa rất nhiều vi khuẩn nên hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Chất trồng rất ẩm ướt. Nó là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan thối rễ rất nhiều. Tất cả những rễ này đã bị hư. Chúng ta sẽ kiểm tra và cắt những rễ thối và những rễ hư này. Với những cây hoa lan như thế này, các bạn cần kiểm tra thật kỹ. Vì nếu còn sót lại một trong những rễ bị thối, thì cây hoa lan rất khó phục hồi. Chúng ta sẽ giữ lại những chiếc rễ còn xanh và rất khỏe mạnh. Nó sẽ giúp cho hoa lan hồi sinh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi chúng ta phục hồi những cây hoa lan như thế này, thì điều quan trọng là các bạn cần phải giữ cho gốc cây luôn sạch sẽ. Và nó sẽ tạo điều kiện giúp cho hoa lan được phục hồi rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Cách làm này để giúp cho rễ được sạch hơn. Khi những chiếc rễ này bị nấm hoặc bị côn trùng bám vào, thì cách làm này sẽ giúp cho cây luôn được phát triển rất nhanh và hỗ trợ rất tốt trong quá trình phục hồi. Khi các bạn thấy những chiếc rễ còn xanh và khỏe mạnh như thế này, hoa lan của chúng ta nó sẽ được hồi sinh rất dễ. Rễ còn rất tốt. Các bạn sử dụng cà phê chăm sóc những cây hoa lan. Cà phê sẽ giúp cho cây được kháng khuẩn khử trùng. Cây sẽ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Các bạn hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và nó sẽ tạo ra nguồn dinh dưỡng dồi dào cho hoa lan phát triển. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội là chúng ta sẽ sử dụng được ngay. Sau khi nước cà phê đã nguội, dinh dưỡng đã được hòa tan rất nhiều vào nước. Các bạn hãy lọc bỏ cặn. Và đây là cách để giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh. Các bạn đặt chiếc rễ vào đây và hãy cho nước này vào. Nó sẽ ngập hết chiếc rễ này. Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh
và phát triển được rất nhanh. Sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu ớt và chậm phát triển sẽ luôn được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể làm điều này mỗi tháng 2 lần. Và đây là cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan luôn được xanh tốt. Những cây yếu sẽ được hồi sinh. Và nó sẽ giúp cho những chiếc lá mới được phát triển rất tốt. Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt, khỏe mạnh, phát triển bền vững theo thời gian. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và lúc này, những chiếc rễ đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ cà phê. Bây giờ các bạn sẽ trồng lại cây hoa lan này. Và chúng ta sẽ cho vỏ thông vào. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển rất tốt. Sau đó các bạn cho rêu vào đây. Và sẽ không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sau 5 ngày, các bạn cho nước vào để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Và hãy để trong 10 phút. Sau 10 phút, các bạn lấy ra. Và trong những ngày thường, chúng ta chỉ dùng nước để phun sương vừa đủ ẩm. Không được tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho gốc hoa lan này được hồi sinh. Các bạn dùng những chai nhựa có khoét lỗ đậy lại. Và kết quả, sau 1 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển rất tốt. Và điều này cũng đã giúp cho những chiếc rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách rất đơn giản và dễ để các bạn có thể hồi sinh những cây hoa lan phát triển được nhanh và dễ hơn. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, mình sẽ chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được lớn nhanh và dễ dàng. Các bạn chỉ cần dùng nửa thìa cà phê để giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh. Cho vào 400 ml nước đun sôi.
Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên những chiếc rễ này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Thì cây hoa lan này nó sẽ được lớn rất nhanh và rất khỏe. Một trong những cách rất đơn giản cho hoa lan được hồi sinh. Các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ cho gốc hoa lan này được phát triển rất nhanh. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn hãy để cây vào vị trí cũ. Và kết quả, sau 3 tháng tiếp theo, hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ từ gốc được phát triển rất nhanh và khỏe. Luôn có những cách làm khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và với cách làm này, những chiếc rễ sẽ luôn được phát triển tốt hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và trên kênh luôn có rất nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, chúng ta sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.